Xin chào các bạn, đôi khi muốn có một con diều thật đẹp để thả, nhưng khi sờ túi thì chợt nhận ra rằng túi áo và cả túi quần nữa, mọi thứ đều trống rỗng. Nhưng mà không đồng vẫn có diều đẹp thì sao? Tôi bắt đầu cuộc hành trình đi dọc theo con đường ngoài đồng và tìm kiếm xung quanh. Hình như phía đằng trước có vài cây tre dư mà khi làm xong công việc không còn sử dụng đến nữa. Trong những cây tre này có vẻ như đã khô từ rất lâu nhưng chưa bị mục nát. Nó vẫn còn khá dẻo để có thể làm diều được. Tôi sẽ gom chúng lại rồi tiếp tục di chuyển tới phía căn nhà vừa mới được xây dựng xong. Nơi đây thường có những chiếc bao đã được lấy hết xi măng ở bên trong và không còn dùng đến nữa. Tôi sẽ lấy một bao rồi cẩn thận tách phần dây ở chiếc bao này ra. Sau một thời gian thì tôi cũng đã thu thập được một lượng dây cần thiết. Bây giờ mang tất cả những vật liệu kiếm được đem về nhà, rồi lấy một cây tre. Tôi cẩn thận cắt đi và chẻ thành nhiều thanh nhỏ với những kích thước khác nhau. Sau đó lấy từng thanh, tôi sẽ hơ những vị trí cong ở thanh qua lửa. Khi tre nóng, nó sẽ mềm ra và giúp ta nắn thẳng một cách dễ dàng hơn. Đồng thời đắp thêm nước lạnh tại điểm vừa nắn để tre không bị trả lại. Sau khi đã nắn thẳng được hết tất cả, tôi sẽ chọn hai thanh có chiều dài 96 cm, rồi cẩn thận vót hai thanh này thành dạng hình vuông theo suốt chiều dài của thanh với bề dày 4 mm. Ta sẽ vẽ dấu lại ở giữa tâm của hai thanh và từ dấu tâm này tiếp tục đo qua hai bên 4,5 cm, rồi lấy một thanh từ vị trí dấu bên ngoài của một nửa bên. Tôi cẩn thận vót theo bốn mặt của thanh hướng ra phía ngoài cho đến khi nó được chuyển sang dạng tròn. Từ dấu ta sẽ thấy nó được vát xung quanh như vậy và nhỏ tròn dần về tới phía bên ngoài khoảng gần 1 mm. Tiếp theo xoay nửa bên còn lại của thanh qua. Tôi cũng sẽ cẩn thận vót để nửa bên này sẽ có được kích cỡ cùng chiều cong được bằng đều nhau với nửa bên trước đó để hoàn thành được một thanh cánh. Rồi lấy thanh thứ hai, ta cũng sẽ vót thanh này tương tự giống như thanh trước đó và đã có được hai thanh cánh cho diều. Kế đến lấy một thanh tre khác với chiều dài 41 cm, rồi vót thanh này thành dạng hình vuông theo suốt chiều dài của thanh có bề dày 5 mm để làm một thanh cái cho diều. Rồi tiếp tục chọn hai thanh tre nữa có chiều dài 92 cm và cũng cẩn thận vót theo suốt chiều dài của hai thanh thành dạng hình tròn với đường kính 1,5 mm. Sau đó ta xếp cho hai thanh được bằng nhau, rồi từ một đầu của hai thanh này tôi đo vào trong 22 cm và tiếp tục đo từ dấu vừa có vào tiếp 57 cm. Đồng thời dùng một vật tròn, ta sẽ đặt trong khoảng giữa của hai dấu đã vẽ ở một thanh vào chiều cong của hình tròn, rồi cẩn thận nhẹ tay nắn đều trong khoảng này, giúp cho việc xếp hai dấu có ở thanh vào nhau được dễ dàng hơn, và buộc lại ở đó tạo thành một vòng và buộc thêm dây dằng ngang qua các thanh để điều chỉnh cho vòng được theo ý muốn. Rồi tiếp tục lấy thanh thứ hai làm tương tự như thanh trước đó để ra được hai vòng tròn bằng nhau. Tiếp theo từ đoạn 22 cm của hai vòng, tôi sẽ xếp hai đoạn này được thẳng song song vào nhau và dùng dây buộc lại trông như vậy. Thế là ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho con diều này. Bây giờ gom tất cả các thanh đi vào trong nhà, rồi lấy thanh cái ra từ một đầu chân của thanh. Tôi sẽ đo xuống 6 cm, rồi lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh xếp vào tới dấu này, buộc lại theo cách mà bạn đang thấy. Và tiếp tục đo từ điểm vừa buộc xuống dưới 23 cm. Ta sẽ xếp dấu tâm của thanh cánh thứ hai vào tới dấu vừa vẽ ở thanh cái, buộc lại ở đó. Rồi từ phía bên ngoài của một đầu cánh, tôi sẽ khép hai thanh vào nhau dùng dây để cố định lại. Và qua bên đầu cánh ở nửa bên đối diện làm tương tự giống như thế. Sau đó từ giữa tâm cánh tôi đo qua hai bên thành những kích thước như bạn thấy. Rồi buộc dây dằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh để điều chỉnh cho hai bên nửa cánh được cân đối bằng nhau. Tiếp theo đo từ điểm buộc tâm thanh cánh dưới xuống 11 cm ở thanh cái và lấy điểm giữa tâm của đoạn nối hai vòng xếp vào tới dấu này, dùng dây cố định tại đó, rồi xếp hai đoạn phía trên của vòng đuôi vào tới dấu đã vẽ được ở vai thanh cánh dưới, buộc chặt lại tại đấy. Xong tôi sẽ xoay khung diều qua và vẽ một dấu ở giữa tâm bụng cánh. Dùng một sợi dây ta buộc vào phía ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu ở giữa bụng, vòng dây qua và kéo căng dây để đầu cánh phía ngoài được cong hướng lên trên, thắt dây ở giữa lại, rồi đưa dây qua đầu cánh ở phía bên đối diện, buộc tương tự giống như trước để khi nửa cánh cong sẽ có chiều dài 45 cm. Như vậy ta đã có được một khung diều mini 96 cm dáng diều kinh môn.
Giờ thì tìm một túi ni lông, loại thường dùng để đựng đồ, rồi cẩn thận cắt bỏ phần quai sách và cả phần dưới đáy đi. Tiếp tục cắt thêm phần bên hông để ra được một mảnh như vậy. Ta sẽ xếp mảnh này vào phía sau cánh diều, rồi cắt các mép giao nhau như cách mà bạn đang thấy. Việc này giúp ta khi kẹp ở xung quanh, cánh diều sẽ được căng thật đều. Sau đó đi tìm một cây kim và cuộn chỉ may, rồi từ một đầu của dây chỉ ta sẽ xỏ qua lỗ có ở cây kim và kéo dài ra một đoạn như thế. Cắt dây tại vị trí này để chỉ thành 2 sợi dây và thao tác phần cuối dây theo cách mà bạn đang thấy. Tạo thành một mối nút rồi bắt đầu may áo vào không. Với mỗi đoạn cách nhau khoảng 1 cm và tiếp tục như thế cho đến khi xong toàn bộ phần cánh diều. Với vòng ở đuôi có đường cong lớn nên tôi cần dùng dao dọc giấy rạch theo từng khoảng ngắn. Việc này giúp ta khi kẹp đều xung quanh và may lại. Áo diều sẽ được căng đều hơn. Cuối cùng cắt bỏ phần áo dư ở các mép xung quanh đi để hoàn thành một con diều nhìn cũng rất đẹp mắt như thế. Bây giờ từ giữa tâm cánh diều ta sẽ đo qua hai bên thanh cánh trên 4,5 cm và dùi thành lỗ tại hai vị trí đã vẽ dấu. Tiếp theo dùng sợi dây dù xi măng dài 30 cm ta sẽ buộc vào hai lỗ vừa dùi được tạo thành một dây lèo ngang, rồi sử dụng một sợi dây khác có chiều dài 60 cm. Từ một đầu của dây này tôi sẽ thắt thành một vòng và xỏ vòng này qua giữa dây lèo ngang. Tôi sẽ điều chỉnh dây được thẳng với thanh cái rồi mới siết chặt. Với đầu còn lại của dây ta buộc vào thanh cái phía bên dưới cánh diều để có được một dây lèo dọc. Kế đến cắt một đoạn dây nữa dài khoảng 45 cm. Ta cũng thắt thành vòng ở một đầu dây rồi xỏ vòng vừa có được qua sợi dây lèo dọc và siết chặt lại. Sao cho khi khép dây từ điểm siết xuống, dây được nằm ở vị trí trông như vậy. Với đầu còn lại của sợi dây vừa nối ta buộc vào một đoạn cây ngắn. Bây giờ ngoài trời cũng đang có gió, tôi sẽ mang diều đem ra ngoài bãi đất trống, rồi buộc thêm vào đầu diều một viên đá và bắt đầu thả xem sao. Có vẻ như con diều đã bay lên rất ổn định. Nhìn cái cách mà nó kéo sợi dây thật nhanh và lao vút lên khi gặp gió làm tôi cảm thấy rất phấn khích. Bạn thấy đấy, mặc dù là diều không đồng nhưng ở trên cao diều vẫn trông rất đẹp mắt và nó có đủ sức để có thể kéo được sợi dây dù từ bao xi măng một cách thật căng, làm tôi cảm thấy rất vui và muốn được chơi mãi với con diều ở một khoảng đất rộng mênh mông cả ngày như thế.